chị Lisa đây, và hôm nay chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm tiệm thú cưng Spy Mini nha. Đầu tiên các em hãy in hoặc là vẽ tất cả những cái tranh này ra trước nha. Và sau đó các em sẽ sử dụng băng keo trong nè, dán mặt trước và mặt sau. Rồi chúng ta sẽ sử dụng kéo để cắt tất cả các chi tiết ra, và chúng ta sẽ được chân này giống như của chị nè. Bây giờ tiếp theo chị sẽ sử dụng hồ khô nè để dán hai cái tờ này lại với nhau nha. Khi đã dán xong rồi, chúng ta tiếp tục sử dụng băng keo trong để dán lên trên cái phần nền này nhé. Chúng ta sử dụng băng keo trong để khi chúng ta dùng băng keo hai mặt dán lên thì sẽ không bị rách cái trang giấy của mình nè. Và các em nhớ là dán ở cả mặt đằng sau nữa nha. Sau đó chúng ta sẽ gấp lại theo những đường thẳng ở giữa nha. Chúng ta sẽ bắt đầu ráp từng chi tiết nhé. Đầu tiên chị sẽ ráp cái nẹp trước nè, bằng cách là sử dụng băng keo trong nè. Và chúng ta sẽ dán lại lên bên trên cái nẹp nhé. Và dùng băng keo hai mặt để dán ở mặt đằng sau của những đồ dùng nè. Bước này thì các bạn nhỏ nào cũng đã làm được rồi đúng không nè? Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục ráp bồn tắm nha. Và chúng ta cũng sẽ sử dụng băng keo trong để dán lại nè. Đối với tờ giấy nhỏ này, chúng ta sẽ gấp lại nhé, ở ba cạnh còn lại của tờ giấy nè. Sau đó sẽ sử dụng băng keo trong hoặc băng keo hai mặt giống như chị nè. Rồi chúng ta sẽ dán lên trên tờ nền. Và ghép hai phần khay thức ăn này lại với nhau, chúng ta cũng sẽ sử dụng băng keo trong nhé. Và chiếc túi này cũng thế nè, chúng ta cũng sẽ sử dụng băng keo trong dán ở các góc giống như của chị nè. Vậy là chị đã hoàn thành xong quyển sách rồi nè. Các bước làm cực kỳ đơn giản đúng không nè? Y hệt như tên của nó, chính là tiệm thú cưng Spy Mini. Mọi thứ đều rất là nhỏ nhắn và dễ làm luôn nè. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo nhé. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký nè, like và share để ủng hộ kênh nhé.